having a brain tumor in patients with headache. So let's get started. Bác sĩ đã nói lời cảm ơn với sự tham gia của mọi người hôm nay, và bác sĩ đã khá là ngạc nhiên là cái chủ đề đau đầu trong u não này khá là phổ biến với cộng đồng của chúng ta, và cho thấy là có nhiều chuyên gia lo lắng về việc u não tại những bệnh nhân mà có triệu chứng đau đầu. Over this presentation, I will cover the epidemiology of headache, the clinical features as we know, and what is myth that we are taught in medical school, and what is the reality we see in actual clinical practice. And we would go a little bit into the pathophysiology of the brain tumor headaches and some specific scenarios which I, as a neuro-oncologist, see in brain tumor and cancer patients, and most importantly, treatment and when to image a headache patient. Yes. Could you advance to the next slide, please? Thank you. Và hôm nay các điểm chính của bác sĩ sẽ nói về, thứ nhất là dịch tễ học, thứ hai là bác sĩ nói về các ngộ nhận thường được bàn tán ở trường y và thực tế lâm sàng như thế nào, và bệnh lý của đau đầu do u não là thế nào, và các trường hợp đau đầu cụ thể ở bệnh nhân ung bướu, ung thư, sau đó là điều trị và khi nào ta cần chụp phim cho bệnh nhân bị đau đầu. So let's talk about the epidemiology of headaches. And because I think most common publications talk about epidemiology in the United States, and it could or could not be, may or may not be similar in Vietnam. But headaches are a very common problem for which the patients come to the clinic to a neurologist or to the emergency room. The most common problem with our elderly population is, of course, stroke, also lifestyle related. And then surprisingly, migraine headaches were the second most common problems in the field of neurology, followed by Alzheimer's disease and other problems. And interestingly, another type of headache, the tension type headache, was also one of the top 10 causes of neurological consultations in the United States. Và các biểu đồ trên thì cho thấy là thống kê về dịch tễ học tại các chứng bệnh thần kinh ở Mỹ, thì ta có thể thấy là những chỉ số này có thể là không tương tự ở Việt Nam, nhưng ở Mỹ thì đau đầu là một triệu chứng khá là phổ biến, và ở dân số lớn tuổi hơn thì các tỷ lệ cao thường là ở những người bị đột quỵ, và thứ hai phổ biến nhất là đau nửa đầu, Alzheimer, và sau đó là các chứng khác. Và trong top 10 cũng là loại đau đầu do tiếp căn. There are four types of primary headaches. Primary headaches means headaches which occurs because of no rhyme or reason, just out of random chance, and there is not an existing brain pathology. The most common types are migraine. The second common type is tension type. And the third big chunk of headaches are called trigeminal autonomic cephalgias. And then there are the other less common type of headaches. Và sau đây là 4 loại đau đầu nguyên phát, tức là các đau đầu mà chỉ xuất hiện tự nhiên mà xuất hiện và không có bệnh lý về trong não. Và phổ biến nhất là đau nửa đầu, sau đó là tiếp căng thẳng, thứ ba là đau đầu từ chuỗi dây tam thoa và các loại khác. And let's talk about the most common type of headaches and the general classification. Migraine headaches usually last for 4 hours at least to up to three days. And the typical headache is unilateral pulsating pain. And patients are in quite a bit of pain, with most of them complaining of moderate to severe pain. And this is aggravated by physical activity. Nausea and vomiting, visual disturbance, light and sound sensitivity is very common. Và về đau nửa đầu thì đầu tiên thì kéo dài từ 4 giờ đến 3 ngày. Đặc điểm của nó là đau một bên và đau theo nhói, kiểu nhói theo nhịp, và từ vừa tới nặng. Và bệnh nhân sẽ than về việc mà khi mà vận động thì sẽ đau nặng hơn. Và trong cơn đau đầu thì có thể là sẽ có buồn nôn và có quấy nhiễu về tầm nhìn và sợ ánh sáng hay là sợ tiếng ồn.
tension type headaches are actually pretty common in general population, and sometimes patients with migraine headache also have another type of headache, which is usually the tension type headache. And they are 30 minutes to 7 days in duration. And usually the pain is a little bit different. It's bilateral, pressing or tightening. And this is mostly mild pain. And not aggravated by physical activities, so people can go about doing their work or going to work and doing their regular activities of daily living. And there is no nausea or vomiting, and there may be either photophobia or phonophobia, but not both. Và về đau đầu tuyết căng thẳng thì kéo dài từ 30 phút đến 7 ngày và đặc điểm thì khá là trái ngược với lại đau đầu nửa đầu. Thì đau cả hai bên và cảm giác thì là căng chặt và thường là chỉ nhẹ và không bị đau hơn khi vận động, có nghĩa là bệnh nhân có thể sinh hoạt và đi làm bình thường. Và trong cơn đau đầu thì không buồn nôn hay là có nôn và chỉ một trong hai sợ ánh sáng hoặc tiếng ồn chứ không phải là cả hai. Trigeminal autonomic cephalgias are something to take a note of because they are less common and they may last from just 1 second when people complain of like stab of pain and 2 up to 3 hours in duration. And they're usually unilateral. They're in trigeminal distribution and the attacks are cyclic. And there are same-sided cranial autonomic features. Autonomic features means patients can complain of tearing of their eyes, eyelid swelling, and their pupils contracting, which is meiosis, and rhinorrhea and nasal congestion. Về đau đầu tự chủ dây sinh ba thì kéo dài có thể là loại đau đầu này thì có thể là ít phổ biến hơn là các loại trước, nhưng mà cũng có ta nên lưu ý thì nó có thể kéo dài từ 1 giây hoặc là cả tới 3 giờ. Đặc điểm là nó đau một bên ở khu vực lan tỏa của dây thần kinh sinh ba và nó đau theo chu kỳ. Và cái loại này thì nó có những triệu chứng về trong thần kinh tự chủ, chẳng hạn như là liên quan đến triệu chứng giật về mắt, những triệu chứng về mắt và có thể là bị sưng mí, cũng có thể là triệu chứng về đồng tử, cũng hay là về chảy nước mũi, nghẹt mũi vân vân. Và trong cơn đau đầu thì có những triệu chứng như đã nói. There are other primary headaches which are far less common. And again, one of some people have, like, say, headaches while they're sleeping. And then many people will present with no history of headache, and one day they developed a headache and it won't go away. And many other less common, but seen in clinical practice, headache associated with cough, exercise, or sexual activity. Và các loại khác thì chẳng hạn như là đau đầu sét đánh bất chợt hoặc là đau nhói, cũng có thể là đau gọi là đau rốn hay là tập trung vào một vùng nhỏ do đầu, đau đầu khi ngủ, đau đầu dai dẳng hàng ngày thể mới, hoặc là cũng có thể đau do ho, tập thể dục hay sinh hoạt tình dục, vân vân. The International Classification of Headache Disorders has actually defined brain tumor headaches. And it is interesting to see this definition from a neuro-oncologist standpoint. They define the headaches as brain tumor headaches as present when there is a space-occupying brain tumor, and the headache develops at the same time in relation to the development of the brain tumor or led to its discovery. And headache improves when the brain tumor is treated. And usually the headache nature is progressive or worse in the morning and associated with lying down or positional changes and aggravated by Valsalva maneuvers like coughing or accompanied by nausea and vomiting.
Đây là những định nghĩa về đau đầu do u não đến từ phân loại quốc tế về đau đầu, và khá là thú vị khi ta thấy một cái phân loại chính thức về đau đầu từ góc nhìn của ung bướu. Thì thứ nhất là định nghĩa là một khối u tương sinh chiếm chỗ nội sọ, và sau đó thì triệu chứng đau đầu phải phát triển cùng khối u theo thời gian, hay là nhờ đó mà phát hiện ra khối u. Và triệu chứng thì thuyên giản theo việc điều trị thành công khối u. Nhưng mà khi mà vào buổi sáng thì có thể là đau đầu tiến triển hoặc nặng hơn, hay nằm, hay là khi nặng hơn khi thực hiện thủ thuật Valsalva, hay là đi kèm buồn nôn và ói. There is a great myth, and again, we have been taught this in medical schools, that the brain tumor headache is severe. It is worse in the morning, and it's associated with nausea and vomiting. Và có một điểm ngộ nhận mà thậm chí là ta đã được dạy ở trong một số trường y là đau đầu do u não thì rất là nặng và đau nhiều, đặc biệt là đau hơn vào buổi sáng và đi kèm buồn nôn hoặc ói. But in reality, that is not the case. And that kind of really scares a lot of doctors, because they find that, brain tumor headaches can be different than what is taught in medical schools. Và thực tế thì không phải như vậy, và vì là nó khá là khác với việc mà ta đã được học trong một nhiều trường y, nên có nhiều điều này gây lo lắng cho nhiều bác sĩ. There was this study on brain tumor patients in Memorial Sloan Kettering, and this was a prospective study in which 111 patients with brain tumors were questioned about the presence, absence, and the nature of the headache. And this study found that the classic brain tumor headache occurred in only 17% of brain tumor patients. Và ở trong một nghiên cứu kinh điển, nghiên cứu về 111 bệnh nhân u não, thì loại đau đầu u não kinh điển chỉ xảy ra ở khoảng 17% bệnh nhân. Khi người ta nghiên cứu về loại đau đầu của bệnh nhân và sau đó là xem bệnh nhân có khối u não hay không. In this study, they found that in brain tumor patients, headache was present in approximately 48% of the patients. And interestingly, they found that the most common type of headache was tension type headache. So patients were complaining of bilateral pressing time head pain, and migraine-like headache was less common. And classical brain tumor headache was present in only 17% of these patients. And these patients, interestingly, also had increased intracranial pressure because of brain edema. And it was the worst symptom only in 45% of patients. Và kết quả là 48% bệnh nhân có triệu chứng đau đầu, và chủ yếu là tiếp căng thẳng, là đau đầu được miêu tả như là đau hai bên đầu và đau theo kiểu căng, thì chiếm đa số là 77%, và loại mà đau nửa đầu thì chiếm khoảng 9%, và đây là những loại mà chiếm đa số các trường hợp. Và đau đầu u não theo kiểu được miêu tả theo kiểu cũ của kiểu kinh điển thì không phổ biến, là chỉ xảy ra ở 17% các bệnh nhân. Và triệu chứng nặng nhất, và nhiều bệnh nhân trong số này thì có cả áp lực nội sọ tăng nữa, và triệu chứng nặng nhất là chỉ ở 45% bệnh nhân. So let's talk about some headache numbers. And headaches are very common in entire human population. As of last year, about half of the adult population, and I think that's an underestimation, about half of the adult population had a headache within the last year. I think this should be more than 90%. And there is a 96% lifetime prevalence. This is a universal phenomenon. I rarely meet patients who will say, I've never had a headache. And there is an unfortunate subgroup of patients, about less than 5%, who have headaches more than 15 days a month, who are unable to function, and headache is the biggest problem in their life. Và một vài số liệu về đau đầu là theo thống kê thì gần nửa dân số trưởng thành có một cơn đau đầu trong năm ngoái, nhưng với tình trạng của năm ngoái thì bác sĩ nghĩ đây là một con số ít hơn là thực tế. Và tỷ lệ đau đầu ít nhất một lần trong đời là 96% và khá là phổ biến, và bác sĩ chưa gặp
bệnh nhân rất là hiếm khi gặp bệnh nhân nào mà không bao giờ đau đầu. Và 4% dân số thì không may là bị đau đầu rất là nhiều, đau hơn 15 ngày trong một tháng, và họ không thể sinh hoạt cuộc sống bình thường. Và triệu chứng đau đầu là về vấn đề mà họ quan tâm nặng nhất ở trong cuộc đời của mình. Missing a brain tumor headache is terrifying, right? If a patient comes to you with complaints of headache, most of the time you think that, okay, it's nothing, it's just a primary headache. But if at all doctors find that the headaches are because of an underlying brain tumor, this is absolutely terrifying, both for the patients and the doctor. So the question is, which headaches should be imaged? Việc bỏ lỡ triệu chứng đau đầu thì là một điều khá là đáng sợ cho cả bác sĩ và cho bệnh nhân. Vì thế thì câu hỏi đặt ra là ở những loại đau đầu nào mà ta nên chụp phim? This brings to the point. How common are isolated brain tumor headaches without any symptoms? Và từ đó thì ta hỏi là cái việc mà những triệu chứng đau đầu đơn độc thì nó phổ biến như thế nào? In adults, in a primary care setting, less than 1 in 1,000 patients with a headache will have a brain tumor. Và ở trong bối cảnh là chăm sóc ban đầu thì ít hơn là 1 trên 1.000 bệnh nhân trưởng thành có triệu chứng đau đầu thì sẽ có cả u não. So isolated headache without any other symptoms such as weakness in arms or legs, seizures or confusion is very, very rare. Và các đau đầu mà có cả u não mà không có các triệu chứng đi kèm như là bị yếu chi hay là có bị động kinh thì là rất là hiếm. And let's look at the data in children. In children, in pediatric patients with brain tumors, headache is very common, and 40% of children will present with headache as the initial symptom. Và ở trẻ em thì 40% trẻ em có u não biểu hiện đau đầu như triệu chứng ban đầu. And but most of these patients will have papilledema, some cranial nerve abnormalities, cerebellar signs, increased reflexes, loss of sensation, or even drowsiness or confusion. Tuy nhiên thì với số liệu phổ biến này thì trong số đó 88% trẻ này thì cũng đã có các triệu chứng đi kèm như là phù gai thị, bất thường dây thần kinh sọ, các dấu hiệu tiểu não, các dấu hiệu bó hay là đường dài và các bất thường về cảm giác thân thể cũng như là giảm khả năng nhận thức. So isolated headache in pediatric patients who have brain tumors is also very rare, and in most cases a good examination can find some other signs or symptoms which can give a clue that the patients need to have imaging. Và vì vậy thì các biểu hiện đau đầu đơn độc do u não là đặc biệt rất là hiếm ở trẻ em, và nếu mà thăm khám lâm sàng tốt thì ta sẽ tìm được các nguyên nhân khác cho việc đau đầu này. So let me just show the slide so that we get just a little bit of visual recap, and then so interesting story that very interestingly, most parts of our brain are insensitive to pain. Và thú vị thay vì hầu hết các phần ở trong não của ta thì không có nhạy cảm với đau. So this picture is the picture of the most interesting and most popular patient in neuroscience. Và hình này là hình mà phổ biến, một cái bức hình rất là phổ biến với câu chuyện ở trong giới thần kinh học. This man, his name is Phineas Gage. Và người đàn ông này tên là Phineas Gage. In 1848, he was working as a railroad worker, and this iron rod
penetrated his skull in an accident. Và năm 1848 thì ông đang làm việc ở đường ray xe lửa thì cái ống bằng sắt này đã đi xuyên qua hộp sọ của ông trong một tai nạn. It was said that he did not even lose consciousness, and he told the doctor that, look, here is business for you. Và ông thậm chí là đã không bị mất ý thức mà còn tự đến với bác sĩ và trình bày triệu chứng. And just as another example, there are a type of brain surgeries called awake craniotomies, where patients are operated on while they're fully awake. Và đây là chỉ là một ví dụ, và một ví dụ khác là có loại phẫu thuật não thức tỉnh khi mà, tức là phẫu thuật khi mà bệnh nhân đang thức. So I found that fascinating that the brain parenchyma is completely pain insensitive. Và bác sĩ cảm thấy rất là thú vị là nhu mô não của ta thì không có nhạy cảm với đau. So pain insensitive structures of the head. The skull is pain insensitive, except the periosteum, which is the covering of the skull, parenchyma of the brain. Most of the meninges, the pia mater, the arachnoid matter, and the convexities of the dura mater are pain insensitive, and so is the ependyma and the choroid plexus. Và như trên slide thì các cấu trúc vùng đầu không nhạy cảm với đau mà bác đã nói là sọ trừ màng xương ra, nhu mô não, màng mềm nhện, một số phần của màng cứng, màng não thấp, cũng như là đám rối mạch mạc. Now let's talk about the pain-sensitive structures, and we know these pretty much. The fascia, the skin, the muscle, the mucosa of the sinus, the dental structures, and the blood vessels of the face. They can be painful, and all of us know if we are injured in one of these days. Còn lại thì các cấu trúc ngoài sọ nhạy cảm như đau là mạch máu, các cấu trúc nha, như là mạc, đặc biệt là mạc trên sọ, có các cơ mạch và niêm xoang, mạc xoang, và đặc biệt là da nơi có nhiều mạch máu trên bề mặt. Now, the pain-sensitive structures inside the head is the tentorium cerebelli, the dura near major venous sinuses, which is the base of the skull, and these cranial nerves are the trigeminal, 9, 10, 11, and the first 3 cervical nerves, and the proximal trunk of main dural arteries. Và các cấu trúc nhạy cảm đau của nội sọ thì có lều tiểu não màng cứng gần các tĩnh mạch, và có các dây thần kinh sọ 5, 9, 10, 11 và 3 dây thần kinh cổ đầu tiên. Đồng thời là có màng cứng ở nền sọ và các thân phía trên của động mạch chính màng cứng. Pathophysiology of the brain tumor headaches. What causes pain in brain tumors? Và bây giờ ta đến với sinh lý bệnh học của các đau đầu do u não. If the brain tumor causes displacement of any of these sensitive intracranial structures, such as those painful cranial nerves, the major blood vessels, or the dura of the skull base, it will obviously cause pain. Và nếu mà khối u làm cho lệch hoặc là kéo căng các cấu trúc nhạy cảm của nội sọ như là các dây thần kinh thì tất nhiên là sẽ gây đau. If there is increased intracranial pressure because of the mass effect of the brain tumor and brain edema, then it causes headache. Và nếu khi mà có tăng áp lực nội sọ như là chẳng hạn như là khi mà bị phù thì sẽ cũng là đau. Interestingly, such headache because of increased intracranial pressure is poorly localized. So patients can complain of right-sided headache even if the brain tumor is left-sided. Và đặc biệt thì cái loại đau do tăng áp lực nội sọ này thì đau đầu khu trú khá là kém, và bệnh nhân có thể là than phiền về việc mà đau ở bên phải đầu cho dù là u não là nằm ở bên trái. And there are some chemicals released when there is pain, such as substance P, EGRP, nitric oxide synthase, TNF alpha, and BIP, which causes headache pain.
Và các chất mà được cơ thể phóng ra khi mà có u não là các chất như là P, CG, PR, nitric oxide synthase và TFN alpha hay là VIP. And the brain has ventricles, and if there is an obstruction of the ventricular flow, then this causes a headache. Và não thì có một cái hệ thống não thất, và khi mà cái hệ thống này bị tắc nghẽn thì cũng có thể gây ra đau. In such cases, the headache is caused with postural change, Valsalva maneuvers, coughing, exertion. Và những thứ mà có thể gây ra tắc nghẽn này là thay đổi tư thế, thủ thuật Valsalva, ho, vận động. And a very common a common pathology mentioned in textbook is the colloid cyst of the third ventricle, and we will talk about that. Và một loại bệnh lý mà hay được nhắc đến ở trong các sách y học mà gây ra việc tắc nghẽn này là nang keo ở não thất thứ ba, và ta sẽ nói về việc này sau. Pituitary tumors may secrete hormones which are notorious to cause headaches. Tuyến yên cũng có thể gây phóng thích ra các nội tiết mà gây ra đau đầu. Chuyện này thì khá là phổ biến. And pituitary tumors are associated with trigeminal autonomic cephalgias. Và điều này là do khối u tuyến yên và có thể cũng gây ra đau đầu dạng tự chủ dây thần kinh sinh ba. This is a little bit of a recap of the skull-based phenomena, because the skull-based phenomena have a lot of cranial nerves exiting through them, and some of these cranial nerves are pain sensitive. Và đây là một tóm tắt nhỏ, bởi vì khối u não thì có thể gây tác động đến các dây thần kinh từ não, và các dây thần kinh này, nhiều dây thì có nhạy cảm với đau. If there is brain metastases and the brain metastasis affects the base of the skull or the bony areas of the skull, then these can cause some headache syndromes. Và nếu mà có các di căn và di căn này thì ảnh hưởng tới nền sọ thì cũng có thể gây ra các hội chứng đau đầu. Let's talk a little bit about that. So base of the skull metastasis syndrome, these are very rare, but good to know, especially if you have a cancer patient and they suddenly develop a particular type of headache. Và đây là các loại mà gọi là hội chứng di căn ở nền sọ, nó khá là hiếm nhưng mà ta nên biết, đặc biệt là khi gặp bệnh nhân mà có sự thay đổi trong đau đầu đột ngột. In the orbital syndrome, there is pain around the affected eye, and it's a frontal headache. Và ở hội chứng hốc mắt thì có đau xung quanh vùng trên hốc của mắt bị ảnh hưởng và đau âm ỉ ở vùng trán. And the patients can have swelling around the eye, and the eye is sometimes protruding out, and there is weakness of the eye muscles and diplopia. Và cũng có thể là có xung quanh hốc mắt, lồi mắt, xa hoặc sụp mí, cũng có thể là bị liệt các cơ của mắt nhìn đôi. Paracellular syndrome occurs when there is a cavernous sinus involvement. Và hội chứng cận hô yên thì có liên quan tới di căn đến vùng cận hô yên hoặc là sang hang. And again, there is a dull frontal headache with diplopia, eye weakness, but without a swelling of the eye. Và cái này thì có đau nhức âm ỉ một bên vùng trán và cũng có yếu mắt, nhưng mà thường thì không kèm theo hội chứng lồi mắt. The middle cranial fossa syndrome occurs because of involvement of the maxillary and the mandibular foramen. Và lại là hội chứng lộ cảnh thì thường là khi mà có liên quan tới các lộ cảnh và thường là ở sau tai. Đôi khi là đau. There is metastasis to the trigeminal ganglia, dull aching pain in the cheek or jaw, just because of the trigeminal nerve involvement. Và hội chứng hố sọ giữa thì là thường là có liên quan đến di căn ở hạt kinh ba, và đau nhức âm ỉ thì ở vùng má hoặc là hàm.
The jugular foramen has the cranial nerve 9, 10, and 11 exiting through them. Và lỗ cảnh thì ta có các dây thừng, các lỗ cảnh thì ta có các cấu trúc quan trọng đi qua nó. And patients will have pain behind the ear and glossopharyngeal neuralgia, difficulty swallowing, pain while swallowing, and other signs. Và bởi vì vậy thì các triệu chứng là đau một bên mãn tính, thường ở sau tai, thì ta đôi khi là đau dây thần kinh hầu họng. Các triệu chứng thì là khó nuốt, khàn tiếng và yếu phòng miệng một bên, yếu cùng bên, cơ ức đòn chủng và cơ thang trên. In the occipital condyle syndrome, there is a pain in the occipital region, worse with neck flexion and tongue weakness. Và ở hội chứng lỗ lồi cầu xương chẩm thì có đau dữ dội ở một bên vùng chẩm, nặng hơn khi gập cổ và yếu lưỡi ở cùng bên. And then there are some classic headache presentations which are seen in brain tumor patients or cancer patients. Và đây là có một số cái tiến triển mà ta thường gặp ở các bệnh nhân mà bị đau đầu do u não. When patients with a primary brain tumor are treated with chemo and radiation, sometimes rather than the tumor shrinking, it just becomes very inflamed and swollen. Và khi mà ta có bệnh nhân mà có khối u, đặc biệt là ở vùng thùy trán, thì khi mà ta cho bệnh nhân được xạ trị thì thậm chí là có sự tăng ban đầu ở trong kích thước của khối u thay vì giảm đi. This phenomenon is called pseudoprogression because it looks like progression on MRI, even though the brain tumor is dying. Và hội chứng thì được xem là gọi là đau đầu, được gọi là phù não giả tiến triển. Nó gọi là giả tiến triển bởi vì trên phim chụp thì thấy là to hơn, cho dù là đáng lẽ là nó phải bắt đầu giảm đi. And the patients have a lot of brain swelling and respond very nicely to dexamethasone. Và bệnh nhân thì có triệu chứng là phù não và nó có liên quan tới các triệu chứng mà ta quan sát được. Headaches are also common in patients with third ventricular colloid cyst. Và nó cũng khá là phổ biến với các bệnh nhân bị nang keo nội sọ não thức thứ ba. We're often taught that these patients die from sudden deterioration and death if they are bending down or coughing, etc. Và ta thường có ngộ nhận là các bệnh nhân này thường suy giảm đột ngột xong rồi tử vong là từ việc mà ho hay là nhặt đồ và cúi người gặp người đột ngột. And but in reality, patients who are at risk of sudden death or deterioration, they're usually younger and they have a history of headaches and they have long-lasting symptoms, and the colloid cyst is bigger than 8 millimeters. Nhưng mà trên thực tế thì các bệnh nhân không có bị đột ngột suy giảm rồi tử vong như vậy, mà các bệnh nhân này thường là trẻ tuổi hơn và đau đầu có các triệu chứng kéo dài và các in children, this type of headache is very common and presents as a medical emergency. Ở trẻ em thì loại đau đầu được cho thấy đây là rất là phổ biến và nó là một loại cấp cứu. Children have a very dense brain. Unlike us adults, their brain has not atrophied yet. Và so với người lớn thì các trẻ em có não thì rất là đặc. So any kind of mass lesion in brain of children causes increased intracranial pressure. Và bởi vì cái kích thước não lớn này thì khi mà bệnh nhân có một loại tổn thương não nào chẳng hạn như là u thì là sẽ gây ra tăng áp lực nội sọ. In many cases, the increased intracranial pressure is from obstructive hydrocephalus from a brain tumor. Và trong nhiều ca thì cái việc mà tăng áp lực nội sọ này là do bị não úng thủy loại tắc nghẽn. More common in tumors such as pilocytic astrocytoma or medulloblastoma.
Và các loại mà đau đầu này thì thường là xảy ra trong một số các loại u não đặc biệt. Another very common type of headache seen in in cancer patients is from leptomeningeal metastasis. Và các loại u não mà bác sĩ vừa mới nói là chẳng hạn như là u nguyên bào mạch máu và bệnh nhân nhi, có loại này thì thường sẽ có trong các bệnh nhân này thì có một tỷ lệ xảy ra là não ung thủy tắc nghẽn cao, rồi đau đầu, và tiếp theo là đau đầu do di căn thuộc màng não mềm. Brain metastasis is very common in lung cancer, breast cancer, and melanoma patients. Và các loại mà di căn đến màng não, đến não thì khá là phổ biến ở các bệnh nhân mà bị ung thư vú, hay là bị ung thư da, hay là bị ung thư phổi. This patient presented to me with stage 4 breast cancer and had recently developed nausea and dull pain at the front and back of her head. Và bệnh nhân này đã bị thăm khám bệnh với bác sĩ thì có giai đoạn 4 ung thư vú, biểu hiện là buồn nôn và đau nhức trước sau đầu. These findings, you see that in the cerebellar folia there is streaks of contrast deposition. Và ở trên phim chụp này thì ta có thấy là phát hiện là có những cái vết mà phản quang mà ta thấy là ở phía trước. And then you can see the irregular enhancement of the dura. Và ta cũng có thể thấy là cái sự mà bất thường ở trên màng não. This signifies leptomeningeal metastasis of the cancer. Và những khối to bất thường ở trên màng não này thì cho gợi ý là di căn thuộc màng não mềm. And in clinical practice, such patients may present with unrelenting headaches. Các bệnh nhân này ở trong bối cảnh lâm sàng thì là thường có các biểu hiện như là đau đầu dai dẳng không kết thúc. There is a rare syndrome, which is good to know in practice. This is called the SMART syndrome, stroke-like migraine attacks after radiation therapy. Và có một hội chứng khá là hiếm gặp tên là hội chứng SMART, các cơn đau đầu trong tương tự đột quỵ sau xạ trị. Patients have a history of radiation, and then they present with a thunderclap headache or some other stroke-like symptoms. Và bệnh nhân thì sau khi không đột quỵ thì tự nhiên là có một loại đau đầu gọi là đau đầu sét đánh, hoặc là đau đầu tương tự như là đột quỵ. And some of them say maybe radiated for leukemia or lymphoma when they are children. Xin được đính chính là cái này là xảy ra sau khi bệnh nhân xạ trị ung thư thì xảy ra các cơn đau đầu tương tự như đột quỵ, hay là cơn đau đầu sét đánh. Thì thậm chí là một số trong các bệnh nhân này là đã xạ trị lâu rồi, chẳng hạn như là xạ trị ung thư máu khi còn nhỏ. And their MRI shows this gyriform contrast enhancement. Và ta có thấy các bác sĩ đang chỉ đến các phần sáng ở trên não bên phải. Interestingly, this phenomenon is reversible and is considered a late effect of radiation therapy. Và khá là thú vị là hội chứng này thì có thể tác động của nó thì có thể đảo ngược lại, và nó được xem là một trong những di chứng đến trễ của việc xạ trị. Headache can be a complication of cancer therapy too. Và đau đầu thì cũng có thể là biến chứng từ trị liệu ung thư như đã nói. There are hormonal-like medications such as tamoxifen, retinoic acid, and other medications such as nitrosourea, procarbazine, and intrathecal chemotherapies, or even some supportive medications such as steroid, ondansetron, etc., which can cause headaches.
Và các ví dụ là các loại thuốc mà tác động tương tự như là hormone, như là các loại thuốc là kể trên hình cũng có thể là các loại thuốc dạng steroid, và thậm chí là các loại thuốc tương tự như là dạng thuốc phiện, thì các loại thuốc này có thể gây ra đau đầu. Surgery, which may cause a side effect of hemorrhage, stroke, CSF leak, or abscess may cause headaches. Và phẫu thuật thì có thể các biến chứng như là xuất huyết, đột quỵ, rò rỉ dịch não, tủy và áp xe cũng có thể gây ra đau đầu. And side effects of radiation, such as acute radiation encephalopathy, SMART syndrome, and radiation necrosis can cause headaches. Và cũng có thể là do bệnh não cấp do xạ trị, hoại tử do xạ trị và hội chứng SMART. And how do we treat the headaches? So I usually treat headaches based on what the cause of headache is. Và ta chữa trị thì như thế nào? Thì bác sĩ thường chữa trị từ nguyên do gây ra đau đầu mà ra. So if there is a brain edema, then I treat it with steroids, about 4 to 16 milligrams in divided dose. Nếu do phù não thì cho steroid là hiện như là dexamethasone là từ 4 tới 15 mg chia nhỏ liều. Sometimes there's a drug called bevacizumab, which can be used in cases of radiation necrosis. Và có một loại thuốc là bevacizumab ở trong một số trường hợp có thể được sử dụng sau khi mà bệnh nhân đau đầu khi mà do xạ trị. It controls brain edema very nicely without causing the side effects of steroid. Và nó kiểm soát những cái triệu chứng đau đầu khi mà phù não khá là hiệu quả mà không gây ra các tác dụng phụ của steroid. If there is obstructive hydrocephalus, then VP shunt or surgical resection can help. Và đối với não úng thủy tắc nghẽn thì ta có thể đặt ống lưu dẫn shunt hay là cắt bỏ qua phẫu thuật thì khá là tốt. Many of the brain tumor patients have a previous history of migraine headaches or tension type headache, and they just get exacerbated by cancer. So they are best treated with migraine-like medications such as amitriptyline or topiramate. Và có một số bệnh nhân thì có sẵn tiền sử ở đau nửa đầu hoặc đau tiếp căn, và chỉ nặng hơn là do là họ bị u não, nên các bệnh nhân này có thể sử dụng các thuốc dự phòng đau nửa đầu. In the recent year, there is a new medication called rimegepant, which has absolutely been miraculous for migraine patients. Và gần đây thì có một loại thuốc tên là rimegepant thì rất là tốt cho các bệnh nhân mà bị đau nửa đầu. If the headache patients also have seizures, which many brain tumor patients do, then I usually like to treat them with Topamax, topiramate or zonisamide. Và nếu bệnh nhân có cả động kinh thì bác sĩ sẽ chữa chung bằng thuốc Topamax hay là zonisamide. If the headache is because of a chemotherapy they are receiving or because of another medication, then we try to discontinue the medication. And if there is chemotherapy related headache, then I try to pre-medicate them with steroid to prevent the headache. Và nếu các bệnh nhân đau đầu do tác dụng thuốc thì bác sĩ sẽ cố gắng ngưng thuốc hay là kê các thuốc thiền mê. If the patient has a leptomeningeal disease and that causes unrelenting headaches, then they are improved by radiation and sometimes opioid medications. Và nếu bệnh nhân bị đau do di căn thuộc màng não mềm thì bác sĩ sẽ chữa lý do gốc là xạ trị, thuốc dự phòng cùng với thuốc giảm đau. Cancer patients or brain tumor patients are already suffering a lot, and if their headaches cannot be helped by any of these measures, then I am very gentle and and give them opioid medications to relieve their pain.
Và bác sĩ sẽ chữa trị cách nhẹ là đau điều trị bằng thuốc giảm đau opioid. Vì các bệnh nhân bị u não thì đã có nhiều tác dụng phụ của thuốc. Và xin nhớ lại là các phụ đề ghi ở trên màn hình là cách chữa trị của bác sĩ tùy theo loại nguyên do gây đau đầu, và lý do mà gây việc ngưng thuốc là cách chữa trị của bác khi mà có tác dụng thuốc gây ra đau đầu. Khi bệnh nhân đau đầu do tác dụng thuốc thì bác sĩ sẽ cố gắng là ngưng thuốc gây tác dụng phụ. Okay. So when do we image patient? Obviously, headaches are very common and you cannot order an MRI or CT in all of them. And you should not. Và đau đầu thì khá là phổ biến, thì ta không thể và cũng không nên làm cho chụp MRI hay là CT cho tất cả các trường hợp. So if the patient has a thunderclap headache or the worst headache of their life, then you obviously have to get an MRI or a CT to rule out subarachnoid hemorrhage. Và tất nhiên là khi mà bệnh nhân bị đau đầu sét đánh hay là gọi là lần nhức đầu tệ nhất tôi từng trải qua trong đời thì tất nhiên là ta nên đi chụp phim. If the headache is associated with papilledema, then they need an MRI. Và nếu bệnh nhân bị đau đầu kèm phù gây thị thì nên cũng đi chụp. If the patient has a new progressive headache with some type of red flags, such as asymmetric reflexes or papilledema or weakness or sensory loss, then they need an MRI. Và nếu mà bệnh nhân có đau đầu mới hay là tiến triển đi cùng với các dấu hiệu cảnh báo nặng như là chấn thương vận động, tư thế, khiếm khuyết thần kinh, ung thư, suy giảm miễn dịch, mang thai trên 50 tuổi thì cũng nên chụp. If there is a new headache and there is a trigeminal autonomic cephalgia, such as unilateral pain in the trigeminal nerve distribution and tearing of the eyes, runny nose, etc., then pituitary tumors are suspected and they need imaging. Và nếu mà đau đầu mới có nguồn gốc do thần kinh sinh ba tự chủ và có các triệu chứng tự chủ như là liên quan đến mắt và có bị chảy mũi, nghẹt mũi, vân vân, thì ta cũng nên nghi ngờ là có u não. If there is chronic headache patient but increased frequency, new features, then you have to image them. Nếu bệnh nhân có là đau đầu kinh niên nhưng mà có các đặc điểm mới gặp và xảy ra thường xuyên hơn thì cũng nên chụp phim. If there is a chronic headache patient with no change in the intensity of the headache and only increased frequency, then you may not need to image them. Và nếu đau đầu kinh niên có các đặc điểm không có các đặc điểm mới hoặc là lâm sàng bình thường thì ta không cần chụp phim. If there is a new headache but it fits the classification of a classic migraine or tension type headache and the examination is absolutely normal, then no need for an imaging. Và nếu mà đau đầu mới nhưng mà có những điểm đặc trưng do việc đau nửa đầu hay là đau tiếp căn mà lâm sàng bình thường thì ta cũng không cần chụp. Again, in a primary care practice, it may be difficult to get a full neurological examination, and if you're not confident that the neurological examination is normal, please refer the patient to a neurologist. Và tất nhiên là trong bối cảnh là thăm khám ban đầu thì ta cũng khó mà có thể thăm khám lâm sàng có một bài thăm khám về thần kinh mà toàn diện được, và nếu nghi ngờ thì ta nên kê cho họ đi thăm khám chuyên gia chuyên khoa thần kinh. So from this talk we learned that the brain tumor headache does not have a signature. Và từ bài nói này thì ta kết luận là đau đầu u não thì không có dấu hiệu đặc thù của riêng nó. But at the same time, isolated brain tumor headache is exceedingly uncommon, and most patients will have some other neurological signs or symptoms. Đồng thời thì đau đầu đơn độc mà không có triệu chứng khác thì rất là hiếm gặp ở bệnh nhân bị u não. And the only thing I would say signifies a brain tumor headache is if there is progression in their headache.
if anybody with a non-specific headache suddenly starts getting progression in their symptoms, like intensity of the headaches, then they should be imaged. Một điều đáng cảnh báo mà cho thấy là ta nên bắt đầu chụp phim cho bệnh nhân là có triệu chứng đau đầu đang bị tiến triển, hoặc là có các dấu hiệu khác, khi là thậm chí là không có dấu hiệu khác nhưng mà bị đau đầu tiến triển thì nên chụp. And about the treatment, it all depends on what is the cause of the headache. I usually treat the cause. Và các việc đau đầu mà do các nguyên nhân khác thì bác sĩ sẽ điều trị nguyên nhân gốc của nó. And thank you. And I am open to questions. Thank you so much, Dr. Ranjan. I will now read the questions in Vietnamese and then in English. Và câu hỏi đầu tiên là độ tuổi nào là gặp nhiều nhất u não và nghề nghiệp căng thẳng có dễ mắc u não không? Và tôi xin được hỏi câu hỏi này trước. And the first question is the general question of which age is brain tumors occur most commonly, and what stressful jobs can cause the brain tumor, as asked by the audience. Yes, that's a great question. So interestingly, brain tumors are very common in children. In children, the first most common of cancer is leukemia and lymphoma, and the second is brain tumor. So your first age group is the children, and then brain tumors are more common in elderly people, more than 55 years of age, or about 60 plus population. Và câu trả lời của bác sĩ là độ tuổi thường gặp nhất là khá là thú vị là ở trẻ em, và ở trẻ em thì loại ung thư thường gặp nhất là ung thư máu và ung thư tế bào trắng dòng lympho, và đến sau đó là u não. Đó là nhóm độ tuổi thứ nhất, và độ tuổi thứ hai mà thường mắc phải u não là các bệnh nhân cao tuổi trên 60 tuổi. There are mostly no predisposing factors why brain tumors occur. It's not associated with cell phone use, etc., or eating something or drinking something. They are just random genetic events. Và chủ yếu là u não là do nó không có mối tương quan nào đã được tìm thấy với việc mà sử dụng điện thoại hay là bất kỳ gì mà ta ăn hay là uống, và nó thực sự chỉ là những cái bất thường về trong bộ gen mà đã xảy ra rất là ngẫu nhiên. There are some inherited syndromes like neurofibromatosis, etc., von Hippel-Lindau, which are associated with brain tumors, but they're very rare. Và có những yếu tố mà về di truyền mà có thể gây ra những cái loại bệnh u não, chẳng hạn như là đau xơ cơ, nhưng mà còn lại thì nó khá là hiếm và không có yếu tố đặc biệt. Yes. And part of the question also is there when the body is suffering from cancer of an organ that has metastasized to the brain, are the symptoms in these metastasized cases similar to those of headaches in other diseases? Thank you. Yes, so brain metastasis patients suffer from symptoms based on where the brain metastasis is. So if their brain tumor is in the frontal region on the left side, then they may develop language problems. And if they were to develop headaches, it just depends on what is the cause of the headache. The headache may be from the brain swelling. And again, that will be just progressive headache or unilateral headache. So they may be similar to other diseases. And it's just careful history taking and examination which distinguishes them from other diseases. But in general, if I have a patient with cancer and they have developed a new headache, I am very cautious with them, and MRI is usually indicated in most cases.
Và câu hỏi là thank you doctor. Và câu hỏi thêm là nếu mà cơ thể mà bị ung thư cơ quan nào mà di căn đến não thì triệu chứng đau đầu có giống những đau đầu gặp trong bệnh khác không? Thì bác sĩ đã trả lời là có thể, và các triệu chứng thì thực ra là phụ thuộc vào việc khối u nằm ở đâu. Nếu mà khối u nằm ở vùng trán phía trước thì bệnh nhân sẽ có vấn đề về ngôn ngữ, và nếu mà có đau đầu thì sẽ dựa vào lý do mà tại sao đau đầu đã lý do mà gây ra đau đầu thì cũng có thể là tiến triển hoặc là đau một bên, và thực sự là có thể là giống với các bệnh khác. Và cái cách mà nếu mà để ta có thể phân biệt được với các bệnh khác là lấy tiền sử và bệnh sử của bệnh nhân tốt và thăm khám lâm sàng cẩn thận. Và nhưng mà đặc biệt là nếu mà bác sĩ có một bệnh nhân đang bị ung thư nhưng mà đột nhiên mà có triệu chứng đau đầu mới thì bác sĩ sẽ rất là cẩn thận với bệnh nhân này và chụp MRI. Và câu hỏi tiếp theo là một bệnh nhân đau đầu migraine nửa đầu có tiền triệu đang điều trị hàng ngày tới khám vì đau đầu và trở lại với triệu chứng về thị giác, ngôn ngữ thì khi nào sẽ có chỉ định chụp CT scan não để phân biệt có khối u não hay đau đầu migraine có tiền triệu? And the question is, a patient with migraines with aura is being treated daily for recurrent headaches with visual and language symptoms. When will this patient be indicated a CT scan, brain scan, to differentiate the brain tumor and migraine headache? Yes. So if there's a patient with migraine with aura and they have a long-standing history, no change in their symptoms, you don't need to get MRI on them. And you just have to make sure that their neurological examination, including their eye examination, is absolutely normal. There's no papilledema. So you don't need to order an MRI on them. Now, if this very patient, say they were initially having headaches once a month, now if they have 4 times a month, that's okay. You don't need to get an MRI. But say their headaches were 6 out of 10 before in intensity, and now suddenly in the last 3-4 months, they're having 10 out of 10 intensity or 8 out of 10 intensity headaches, and their intensity has also increased, their numbers has also increased, then you would need to get an MRI on them. Và bác sĩ đã trả lời là đối với bệnh nhân này thì nếu mà chỉ tăng trong việc mà đau đầu thường xuyên hay không thì có thể là không cần MRI. Nhưng mà nếu mà tăng cả về độ đau và về tần suất đau thì nên đi khám MRI, nên đi chụp MRI. And also, just to confirm, do we also need an MRI if this patient who has migraine with aura is coming again to the clinic because they have symptoms with the vision? And no, visual auras are very much a part of headache. So the classic migraine aura the term is scintillating scotoma, where you see flashes of light with changing jagged edges around them. And many people say that their vision is closing down during migraine. So just the visual aura is very much a part of a classic migraine. Và bác sĩ đã xác định là ta không cần MRI tại vì những cái triệu chứng về thị giác chẳng hạn như là cảm thấy tầm nhìn bị hẹp lại khi mà bị đau nửa đầu, và khi mà thì những triệu chứng tương tự về mắt này thì khá là phổ biến đối với bệnh nhân bị đau đầu migraine. Và câu hỏi tiếp theo là tại sao đau đầu trong u não thường khu trú bên trái hơn? And the question is why headaches in brain tumors are often more located on the left side? No, that's not the case. They are not more often located on the left side. They can be very non-specific. Thank you. Và bác sĩ đã trả lời là thực sự là không có cái sự phân biệt về khu trú đau này cho u não. Và cái câu hỏi tiếp theo, thứ nhất là biểu hiện của khối u giả ác tính là như thế nào? And what is the presentation? What are the presentations of pseudo progression? And is it only present with radiology, or they can present with headache and NNV or focal symptoms?
Yes. So pseudoprogression, very good question. So it is usually seen in patients with glioblastoma, and it usually occurs less than 3 months after chemo and radiation is completed. And it's much more common in patients who have MGMT methylation. And usually what people find is that instead of the patient feeling better after chemo and radiation, they're much worse. They may have headache, that's only one of the symptoms, but many a times they may develop seizures, hemiparesis, nausea, vomiting, or many other symptoms, or confusion, aphasia. So headache is just one of the symptoms of pseudoprogression. The difficult part most doctors feel is that the MRI shows a progressive tumor. There's a dying tumor and a growing tumor can look exactly the same on MRI, and there is no way to differentiate on an MRI if it is true progression versus pseudoprogression. Và bác sĩ nói là đúng là các khối u dạ ác tính hay là khối u dạ tiến triển này thì có các triệu chứng khác, có thể có các triệu chứng khác ngoài đau đầu và xảy ra khá là nhiều đối với các khối u như là khối u nguyên bào. Thì các triệu chứng khác chẳng hạn như là bị động kinh hay là gây buồn nôn, ói mửa và ý thức giảm và vân vân. Và cái mà khó khăn cho bác sĩ là trên MRI thì khối u mà thực sự là đang tiến triển, đang bị lớn dần và khối u đang chết do là xạ trị có hiệu quả thì là có cái hình dạng rất là giống nhau và không có cách nào hiệu quả để mà phân biệt được. Why don't you finish and then I'll add? No, I'm finished. Okay. One type of imaging modality which helps to kind of differentiate between true progression and pseudoprogression is a perfusion MRI. A perfusion MRI is a sequence which can add it to the regular MRI, and it shows the blood flow to the tumor. In pseudoprogression, the blood flow is usually less, whereas if the tumor has true progression, then the blood flow is more. And that is the one way to kind of distinguish it. It's not 100% foolproof, but maybe 70% foolproof. And I usually don't, the patients are not brought to the neurosurgeon again for a decompression surgery or craniotomy. The first line treatment is just empiric with steroid, dexamethasone, in divided doses. And usually patients respond very nicely to it, but they may develop steroid side effects. Then my second line treatment is bevacizumab. That works like a charm. Bác sĩ đề nghị là một loại phim chụp mà có thể là giúp không có 100% đúng, nhưng mà có thể là sẽ phân biệt được hai loại tiến triển giả hoặc là tiến triển thật là chụp cộng hưởng từ túi máu não. Thì bởi vì là cái loại mà tiến triển thật thì nó sẽ có nhiều túi máu hơn, có tăng về việc túi máu, và cái loại mà giả thì nó sẽ không. Nhưng mà tất nhiên là nó sẽ không phân biệt được 100%. Và nếu mà thì việc điều trị hàng đầu tiên thì bác sĩ sẽ cho steroid và chia nhỏ liều, và bệnh nhân thường là phải đáp ứng khá là tốt. Nếu mà bệnh nhân có các tác dụng phụ từ steroid thì bác sĩ sẽ thêm các thuốc như đã nói ở trong bài. And the next question is, do you usually use dexamethasone for patients with pseudoprogression, as you have mentioned? And do you refer to neurosurgeon or perform a decompressive craniectomy? And I think that you have said that no. Yes, thank you. Và bác sĩ đã trình bày trước, như là bác sĩ đã trình bày thì điều trị giảm búa thì thường là bác sĩ không có giới thiệu đến bác sĩ giải phẫu thần kinh hoặc là thực hiện cắt bỏ sọ, mà chỉ là điều trị trước bằng thuốc như đã nói. Và câu hỏi tiếp theo là điều trị đau đầu trong u não có phù não thì kéo dài bao lâu? And how long do we treat a headache in brain tumor with brain edema?
So most patients, as you take care of their edema, the headache will go away. In most patients, the brain edema responds to treatment in 2 to 6 weeks. And I use dexamethasone for less than that. A high dose, about like maybe 8 to 16 milligrams, only for 3 to 5 days. Then I taper it very quickly. Và điều trị đau đầu trong u não của phụ não thì thường kéo dài không lâu lắm, và bác sĩ thường là sẽ cho các dexamethasone trong liều cao thì 8 tới 16 mg, thì khoảng từ 3 tới 5 ngày là có thể bỏ thuốc được rồi. Và câu hỏi tiếp theo là có loại u não nào mà có thể dễ bỏ sót trên MRI não thông thường không? Não MRI 1.5 Tesla thông thường không? Và may I ask, is there any type of brain tumor that can be easily missed on a normal brain MRI 1.5 Tesla? So it depends on the expertise of the radiologist. 1.5 Tesla is good enough. 3 Tesla is the usual, but if you have a good radiologist, and they should be able to show most brain tumors. The commonly missed brain tumors are actually not brain tumors, they are leptomeningeal disease. Many radiologists miss the subtle findings of the dural enhancement in leptomeningeal disease. Và bác sĩ đã trả lời là thường là 1.5 Tesla là đủ rồi, và nếu mà ta có một bác sĩ mà về hình ảnh thì chuyên gia chẩn đoán hình ảnh thì tốt, thì ta sẽ nhận ra được đa số các loại mà u não, và cái loại mà khối u mà thường dễ bị bỏ sót thậm chí không phải là u não, mà nó là cái lại là u màng não, là như bác sĩ đã trả lời là nó gọi là loại di căn thuộc màng não mềm. Thì bác sĩ chuyên viên mà chẩn đoán hình ảnh thì thường bỏ sót cái việc mà cái khu vực màng não nó bị to lên bất thường. Yes, and the next question is what we're in Vietnamese first. Tại sao đau đầu do di căn thuộc màng não mềm lại gặp ở bệnh nhân ung thư vú? Nó di căn theo đường nào? And the question is why the headache caused by the leptometastasis are seen in breast cancers, and how does it metastasize? Leptomeningeal metastases present with a wide variety of symptoms, and it can present with anything and everything. So patients can have a completely normal MRI and they can present with just signs of dementia or confusion, or they can present with unrelenting headaches, or they can present with seizures, they can present with hemiparesis, obstructive hydrocephalus. So it's a lot of symptoms, and usually there are some cancers like breast, lung, and melanoma which are neurotropic, which means they have a propensity for the brain tissue. So that is why just because of the genetic nature of these cancers, they love the brain tissue. Thank you. Và lý do mà ung thư màng não mềm thì thường là do là di căn ung thư vú, thì bác sĩ đã trả lời là thường là chỉ là do là cái về cái gen, cái yếu tố về di truyền về gen của ung thư vú, thì nó chỉ là vì cái yếu tố này mà nó thường xảy ra là có di căn đến màng não mềm. Và ngoài trừ mà cái việc mà đau đầu thì cái di căn ở màng não mềm này nó có thể biểu hiện rất nhiều thứ, thậm chí là có MRI gần như là khá là bình thường. Và cái biểu hiện khác mà có thể xảy ra là bệnh nhân có thể là bị mất trí, hay là bị phân vân về nhận thức, và cũng có thể là có các đau đầu mà dai dẳng và kéo dài. About how they reach the brain, they usually reach the brain through blood vessels,
And another reason why they flourish in the brain is because most of the chemotherapy may not enter the brain because of blood-brain barrier. Và khối u thì di căn theo đường là mạch máu, và một lý do khác mà nó có thể di căn tốt đến não được là do là xạ trị, hóa trị sẽ không có chạm đến các vị trí ở trong não tốt. And another question, và hiện tại có những phương pháp điều trị nào cho khối u là GPM, và phương pháp nào là tốt nhất? And what is the treatments that is the most effective for glioblastoma that are currently available, and which are the best? Yeah. So glioblastoma is a very hard condition to treat. The current FDA, again, the three types of treatment is surgery, radiation, and chemotherapy. Actually four. And the other fourth type of treatment which is available in the US is tumor treating fields. And it's not a curable condition, but can be controlled with treatment. Yes. Would you mind elaborating on the last one? Yes, a tumor treating field is a type of treatment where there are electromagnetic radiation given continuously to the brain tumor using